Về tiết trời ấm áp, đám bọ rùa trú đông trong khe đá ào ra ngoài cửa hang. Kìa, mùa xuân đến rồi, cây lá xanh mơn mởn. Ra đây xem đi các bạn ơi. Bọ rùa vàng lò mò ra ngoài Tôi cửa chào mùa hang. xuân. Chúng ta lại có thức ăn rồi. Đến cùng các bạn và cùng nhau cất cánh bay lên. Chúng khoan khoái trong buổi sáng mùa đông. Chúng đậu trên tán cây. Chúng len lỏi trên các cành và các lá cây tìm mồi. Và bọ rùa đỏ đang rình bắt dẹp. Đây rồi, tôi đã tìm ra. Bọ rùa đỏ chưa kịp thưởng thức bữa ăn của mình, một con nhện xuất hiện, cướp đi mồi của nó. Nó đau khổ, la hét một cách thảm thiết.